Mô hình nuôi cá trê đồng trong bể xi măng tối ưu nhất, hành trang làm giàu cho bà con nông dân. Bà con nông dân thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một mô hình chăn nuôi đầy tiềm năng, dễ thực hiện và mang lại hiệu quả kinh tế cao. Nuôi cá trê đồng trong bể xi măng. Với diện tích nhỏ, chi phí đầu tư hợp lý và kỹ thuật chăm sóc đơn giản, mô hình này đang giúp hàng ngàn hộ nông dân vươn lên làm giàu. Hãy cùng tìm hiểu chi tiết từ A đến Z để bà con có thể áp dụng ngay tại nhà, từ cách thiết kế bể, chọn giống, chăm sóc đến thu hoạch và tiêu thụ, cùng những bí quyết thực tế từ chuyên gia và bà con đi trước. Giới thiệu về cá trê đồng và tập tính của nó. Cá trê đồng là gì? Cá trê đồng, tên khoa học Clarias batragus, còn gọi là cá trê ta, là một loài cá nước ngọt phổ biến ở Việt Nam. Cá trê đồng có thân hình thon dài, màu nâu hoặc vàng nhạt, với 8 râu quanh miệng giúp chúng cảm nhận môi trường. Thịt cá trê đồng thơm, ngọt, giàu dinh dưỡng, rất được ưa chuộng trên thị trường, đặc biệt tại các nhà hàng, quán ăn và cơ sở chế biến thực phẩm. Tập tính của cá trê đồng. Hiểu rõ tập tính của cá trê đồng là chìa khóa để thiết kế mô hình nuôi hiệu quả. Dưới đây là những đặc điểm nổi bật. Ăn tạp thiên về động vật. Cá trê đồng thích ăn côn trùng, giun, ốc, tôm, cua, cá tạp và cả phụ phẩm từ lò mổ như đầu tôm, ruột cá. Trong môi trường nuôi, chúng cũng ăn cám công nghiệp và thức ăn tự chế. Sống ở môi trường khắc nghiệt. Cá trê đồng có cơ quan hô hấp phụ gọi là hoa khế, giúp chúng thở khí trời, nên có thể sống trong môi trường thiếu oxy như ao tù, mương rãnh. Hoạt động ban đêm. Cá trê đồng thường kiếm ăn vào buổi tối, phát ra tiếng kêu kèn kẹt khi di chuyển theo đàn. Sinh sản quanh năm. Mùa sinh sản chính từ tháng 4 đến tháng 9, tập trung vào tháng 5 đến tháng 7, nhiệt độ lý tưởng 25 đến 32 độ C. Cá có thể sinh sản 4 đến 6 lần trên một năm, mỗi lần sau sinh sản cần 30 ngày để tái phát dục. Thích sống thành đàn. Cá trê đồng bơi lội theo đàn, thích môi trường nước sạch nhưng không quá cầu kỳ về chất lượng nước. Môi trường sống ưa thích. Nhiệt độ nước 18 đến 32 độ C, lý tưởng nhất là 25 đến 28 độ C. Độ sâu nước 1,2 đến 1,5 mét. Môi trường nước sạch, ít bùn, không bị ô nhiễm bởi hóa chất hoặc nước thải công nghiệp. Đáy bể. Cá trê đồng thích đáy bể bằng phẳng, ít bùn để dễ di chuyển và kiếm ăn. Thiết kế bể xi măng tối ưu dựa trên tập tính cá trê đồng. Để cá trê đồng phát triển nhanh, khỏe mạnh và đạt năng suất cao, bể xi măng cần được thiết kế phù hợp với tập tính và môi trường sống của chúng. Dưới đây là hướng dẫn chi tiết. Vị trí xây bể. Gần nhà hoặc sau vườn, thuận tiện cho việc chăm sóc và quản lý. Yên tĩnh, ít người qua lại. Cá trê đồng nhạy cảm với tiếng ồn lớn. Gần nguồn nước sạch, dễ cấp và thoát nước, tránh nước thải công nghiệp hoặc sinh hoạt. Kích thước và kết cấu bể. Diện tích 10 đến 50 m² trên một bể, phù hợp cho hộ gia đình có diện tích hạn chế. Với hộ nuôi quy mô lớn, có thể xây nhiều bể, mỗi bể 50 đến 100 m². Độ sâu 1,5 đến 2 m, mực nước duy trì 1,2 đến 1,5 m để cá bơi lội thoải mái. Hình dạng, hình chữ nhật hoặc hình tròn, giúp dễ chăm sóc và vệ sinh. Tỷ lệ chiều dài chiều rộng lý tưởng là 3:1. Lớp lót, láng xi măng mịn hoặc lót bạt HDPE để chống thấm, dễ vệ sinh và giảm chi phí sửa chữa lâu dài. Bạt HDPE giúp duy trì chất lượng nước ổn định, giảm nguy cơ bệnh tật. Hệ thống cấp thoát nước. Hệ thống cấp nước, lắp ống dẫn nước từ nguồn nước sạch, có lưới lọc để ngăn tạp chất và sinh vật lạ. Hệ thống thoát nước, thiết kế cống thoát ở đáy bể, đường kính 10 đến 15 cm, có van khóa để dễ thay nước. Hệ thống sục khí, lắp máy sục khí, công suất 0,5 đến 1 HP cho bể 50 m² để tăng oxy, đặc biệt vào mùa hè khi nhiệt độ cao. Xử lý bể trước khi nuôi. Bể mới, ngâm nước 7 đến 10 ngày, thay nước 2 đến 3 lần để loại bỏ mùi xi măng và chất kiềm. Bể cũ, cọ rửa sạch, khử trùng bằng chlorine, nồng độ tan trong dung dịch nước từ 10 đến 20 ppm hoặc vôi nông nghiệp 7 đến 10 kg trên 100 m², sau đó xả nước và phơi khô 3 đến 5 ngày. Cấp nước, bơm nước sạch vào bể, duy trì mực nước 1,2 đến 1,5 m, kiểm tra pH 7,5 đến 8,5 và độ mặn dưới 5/1000. Kỹ thuật chọn giống và thả nuôi. Chọn giống, chất lượng cá giống quyết định 50% thành công của vụ nuôi. Hãy lưu ý. Nguồn giống, mua tại trại giống uy tín, có chứng nhận kiểm dịch, ví dụ trại cá giống Trường Phát, Sóc Trăng hoặc Trung tâm giống thủy sản Hà Nội. Tiêu chí chọn giống.
Kích cỡ 5 đến 7 cm, 500 đến 1000 con trên 1 kg, đồng đều để cá lớn nhanh và dễ chăm sóc. Sức khỏe, cá bơi lội linh hoạt, không dị hình, không chảy xước, màu sắc sáng. Tuổi, cá giống 30 đến 45 ngày tuổi, đủ sức thích nghi với môi trường bể. Loại giống, cá trê đồng lai thường, màu vàng, 8 râu, hoặc cá trê phi, đầu nhọn, 9 đến 12 râu, có đốm hoa. Chọn loại phù hợp với nhu cầu thị trường địa phương. Thả nuôi, thời điểm thả, tháng 3 đến tháng 10 âm lịch, khi nhiệt độ ổn định 18 đến 26 độ C, lý tưởng nhất là sáng sớm hoặc chiều mát. Mật độ thả, 30 đến 50 con trên 1 mét vuông, tương đương 2 đến 3 kg trên 1 mét khối. Với bể 50 mét vuông, thả 1.500 đến 2.500 con. Xử lý trước khi thả. Ngâm cá trong dung dịch muối 0,5 đến 1%, 5 đến 10 gam muối trên 1 lít nước trong 5 đến 10 phút để khử trùng và loại bỏ chất bẩn. Cân bằng nhiệt độ. Đặt túi cá giống vào bể 15 đến 20 phút để nhiệt độ nước trong túi và bể bằng nhau, tránh sốc nhiệt. Thả cá, thả nhẹ nhàng, tránh làm cá bị stress. Sau khi thả, không cho ăn trong 24 giờ để cá thích nghi. Mô hình kỹ thuật chăn nuôi, chăm sóc và quản lý kết hợp công nghệ hiện đại. Thức ăn và chế độ cho ăn. Cá trê đồng ăn tạp, giúp bà con tiết kiệm chi phí thức ăn. Kết hợp thức ăn tự nhiên, tự chế và công nghiệp sẽ tối ưu hóa chi phí và tăng trưởng. Nguồn thức ăn. Thức ăn tự nhiên, tôm, cua, ốc, cá tạp, giun đất, trùn quế, ếch nhái, phụ phẩm lò mổ, đầu tôm, ruột cá, da mực. Thức ăn tự chế, trộn cám gạo, bột bắp, phụ phẩm nông nghiệp, bã mía, bã sắn với vitamin và premix khoáng. Dùng máy ép cám viên nổi, ví dụ máy 3A16HP để tạo cám chín, nổi trên mặt nước, giúp cá ăn hết và giảm ô nhiễm. Thức ăn công nghiệp, sử dụng cám có hàm lượng đạm thay đổi theo giai đoạn. Tháng 1, từ 28 đến 30% đạm. Tháng 2, từ 24 đến 26% đạm. Tháng 3 trở đi, từ 18 đến 20% đạm. Lượng cám, từ 3 đến 12% trọng lượng đàn cá trên một ngày. Chế độ cho ăn. Thời gian, cho ăn 1 đến 2 lần trên một ngày, vào 18 đến 19 giờ khi cá hoạt động mạnh. Mùa hè có thể cho ăn 3 đến 4 lần trên một ngày. Cách cho ăn, rải đều thức ăn trên mặt bể hoặc dùng sàng nổi để cá ăn theo đàn, đảm bảo cá lớn đồng đều. Điều chỉnh lượng ăn, quan sát, nếu cá ăn hết trong 30 phút, tăng lượng thức ăn 10%, nếu còn thừa, giảm 10 đến 20%. Quản lý môi trường nước. Thay nước, thay 30 đến 50% nước cứ sau 5 đến 7 ngày, tùy chất lượng nước. Dùng máy bơm nhỏ 0,5 HP để thay nước nhanh chóng. Bón chế phẩm sinh học, sử dụng men vi sinh, Bioz mỗi 10 đến 15 ngày, 1 đến 2 lít trên 100 mét khối nước để phân hủy chất thải, cải thiện môi trường nước. Kiểm tra chất lượng nước. pH 7,5 đến 8,5, dùng giấy quỳ hoặc máy đo pH. Oxy hòa tan 3 đến 5 mg trên 1 lít, dùng máy sục khí nếu oxy thấp. Nhiệt độ 25 đến 28 độ C, lắp mái che nếu mùa hè quá nóng. Ứng dụng công nghệ hiện đại. Cảm biến giám sát, lắp cảm biến đo pH, oxy và nhiệt độ, giá 2 đến 5 triệu đồng trên một bộ để theo dõi môi trường nước qua điện thoại. Máy cho ăn tự động, sử dụng máy giải cám tự động, giá 3 đến 7 triệu đồng để tiết kiệm thời gian và đảm bảo cá ăn đúng giờ. Hệ thống lọc nước tuần hoàn, lắp hệ thống lọc, giá 10 đến 20 triệu đồng cho bể 50 mét vuông để tái sử dụng nước, giảm chi phí thay nước. Phân cỡ cá. Sau mỗi tháng, phân cỡ cá một lần để tách cá lớn và cá nhỏ, nuôi riêng để đảm bảo đồng đều. Dùng vợt lưới mềm, cho cá nhịn ăn một ngày trước khi phân để tránh stress. Kỹ thuật phòng và chữa bệnh cho cá. Cá trê đồng ít bệnh, nhưng bà con cần chủ động phòng ngừa để tránh rủi ro. Dưới đây là các biện pháp cụ thể. Phòng bệnh, xử lý bể và cá giống, khử trùng bể và cá giống trước khi thả. Chất lượng nước, thay nước định kỳ, bón men vi sinh để giảm amoni và H2S. Bổ sung dinh dưỡng, trộn vitamin C 3 đến 4 gam trên 1 kg thức ăn và men tiêu hóa mỗi tháng một lần, cho ăn liên tục 3 ngày. Trộn tỏi xay nhuyễn 5 đến 10 gam trên 1 kg thức ăn để phòng bệnh đường ruột. Kiểm tra thường xuyên, quan sát hoạt động bơi lội và ăn uống của cá hàng ngày. Các bệnh thường gặp và cách chữa. Bệnh thối vây, xuất huyết nội tạng. Biểu hiện: da cá sẫm màu,
vây thối, xuất huyết dưới da, cá bơi lờ đờ. Nguyên nhân: vi khuẩn Aeromonas do nước bẩn. Cách chữa: thay 50% nước, bón men vi sinh. Trộn kháng sinh oxytetracycline 10 đến 20 mg trên 1 kg cá trên 1 ngày vào thức ăn, cho ăn 5 đến 7 ngày. Cách ly cá bệnh nặng để tránh lây lan. Bệnh tiết nhờn ngoài da. Biểu hiện: da cá tiết lớp nhờn trắng, bơi chậm, bỏ ăn. Nguyên nhân: ký sinh trùng hoặc nấm. Cách chữa: tắm cá bằng dung dịch muối 2 đến 3% trong 10 phút. Sử dụng thuốc tím KMNO4 với liều 2 đến 3 gram trên 1 mét khối nước, ngâm 24 giờ. Bệnh đường ruột. Biểu hiện: cá phình bụng, phân trắng, bỏ ăn. Nguyên nhân: thức ăn ôi thiêu hoặc vi khuẩn. Cách chữa: ngừng cho ăn 1 đến 2 ngày, thay 50% nước. Trộn men tiêu hóa và kháng sinh enrofloxacin 5 đến 10 mg trên 1 kg cá trên 1 ngày vào thức ăn, cho ăn 5 ngày. Lưu ý: chỉ sử dụng thuốc thú y trong danh mục cho phép của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Liên hệ chuyên gia thú y hoặc trạm khuyến nông địa phương khi phát hiện bệnh lạ. Thu hoạch và tiêu thụ. Thu hoạch. Thời điểm: sau 4 đến 6 tháng nuôi, cá đạt trọng lượng 0,5 đến 1,2 kg trên 1 con, 5 đến 10 con trên 1 kg. Thu hoạch sớm nếu cá lớn nhanh để tối ưu chi phí thức ăn. Cách thu hoạch: cho cá nhịn ăn 1 ngày trước khi thu để giảm chất thải. Tháo bớt nước, dùng lưới mềm bắt cá nhẹ nhàng, tránh chày xước làm giảm giá trị. Thu hoạch vào sáng sớm để cá tươi, dễ vận chuyển. Năng suất: 5 đến 15 kg trên 1 mét vuông, tương đương 250 đến 750 kg trên một bể 50 mét vuông. Tiêu thụ: thị trường: bán trực tiếp cho nhà hàng, quán ăn, chợ đầu mối. Cung cấp cho cơ sở chế biến mắm cá, cá khô. Bán lẻ tại địa phương hoặc qua mạng xã hội, Facebook, Zalo. Bảo quản: rửa cá sạch, bảo quản lạnh ở 0 đến 4 độ C để giữ độ tươi trong 24 đến 48 giờ. Nếu vận chuyển xa, dùng thùng xốp với đá lạnh, tỷ lệ 1 kg đá trên 2 kg cá. Giá bán: tùy thị trường, dao động 50.000 đến 80.000 đồng trên 1 kg. Với bể 50 mét vuông, năng suất 500 kg, doanh thu 25 đến 40 triệu đồng trên một vụ. Tái sử dụng bể. Sau thu hoạch, vệ sinh bể bằng chlorine hoặc vôi, phơi khô 3 đến 5 ngày, sửa chữa nếu có hư hỏng, sẵn sàng cho vụ mới. Bí quyết nuôi cá trê đồng thành công từ kinh nghiệm thực tế. Dựa trên kinh nghiệm của bà con nông dân và chuyên gia, dưới đây là những bí quyết giúp nuôi cá trê đồng đạt năng suất vượt trội. 1. Chọn giống chất lượng. Đầu tư vào cá giống khỏe, đồng đều từ trại uy tín, dù giá cao hơn 10 đến 20%, nhưng giảm tỷ lệ hao hụt và rút ngắn thời gian nuôi. 2. Tự sản xuất thức ăn. Tận dụng phụ phẩm nông nghiệp và lò mổ, kết hợp máy ép cám viên để giảm 15 đến 20% chi phí thức ăn. 3. Quản lý nước chặt chẽ. Thay nước định kỳ, bón men vi sinh và kiểm tra pH thường xuyên để cá ít bệnh, lớn nhanh. 4. Ứng dụng công nghệ, sử dụng máy sục khí, công suất 0,5 đến 1 HP cho bể 50 m2 để tăng oxy hòa tan, giúp cá khỏe mạnh và phát triển nhanh. Kết hợp cảm biến đo pH, oxy hoặc máy cho ăn tự động để tiết kiệm thời gian và tối ưu hóa hiệu quả. 5. Học hỏi từ thực tế. Tham gia các lớp tập huấn của trạm khuyến nông, tham quan mô hình thành công để tích lũy kinh nghiệm. 6. Kiên nhẫn và kỷ luật. Nuôi cá cần theo dõi hàng ngày, không bỏ qua bất kỳ dấu hiệu bất thường nào. Mô hình thành công và bài học thực tế. Mô hình thành công. 1. Anh Nguyễn Văn Năm, Diên Khánh, Khánh Hòa. Quy mô: 5 bể xi măng, mỗi bể 30 m2. Kỹ thuật: sử dụng cám viên tự ép, bón men vi sinh định kỳ, lắp máy sục khí. Kết quả: mỗi vụ thu 1,5 tấn cá, doanh thu 75 triệu đồng, lãi 40 triệu đồng sau 5 tháng. Bài học: tự sản xuất thức ăn và theo dõi cá hàng ngày giúp giảm chi phí và tăng năng suất. 2. Anh Lưu Công Chí, Tân Phúc, Hà Tĩnh. Quy mô: 3 bể 50 m2, lót bạt HDPE. Kỹ thuật: dùng máy cho ăn tự động, cảm biến đo pH, nuôi 2 vụ trên 1 năm. Kết quả: thu 2 tấn cá trên 1 năm, lãi 60 triệu đồng. Bài học: đầu tư công nghệ ban đầu tốn kém nhưng tiết kiệm thời gian và tăng hiệu quả lâu dài. 3. Hợp tác xã Thủy sản Đồng Tâm, Ba Vì, Hà Nội. Quy mô: 20 ha, kết hợp nuôi cá trê đồng với cá rô phi. Kỹ thuật: áp dụng mô hình an toàn thực phẩm,
dùng cám công nghiệp, có chuyên gia thú y giám sát. Kết quả, thu 14 đến 20 tấn trên 1 hecta, lãi 100 triệu đồng trên 1 hecta. Bài học: liên kết hợp tác xã giúp ổn định đầu ra và được hỗ trợ giống, vốn. Bài học từ chuyên gia. Tiến sĩ Nguyễn Thế Ngọc, Trung tâm ứng dụng nông nghiệp CNC Ninh Bình. Nuôi cá trê đồng cần chú trọng khâu chọn giống và quản lý nước. Cá giống khỏe và môi trường nước sạch sẽ giúp cá đạt trọng lượng 200 đến 300 g trên một con chỉ sau 4 đến 5 tháng. Kỹ sư Trần Văn Hùng, trạm khuyến nông Cần Thơ. Bà con nên đầu tư hệ thống sục khí và bạt lót bể để tăng tỷ lệ sống và giảm bệnh tật. Mô hình này phù hợp với hộ diện tích nhỏ nhưng cần chăm sóc kỷ luật. Bà con nông dân thân mến, nuôi cá trê đồng trong bể xi măng không chỉ là một mô hình kinh tế mà còn là cơ hội để chúng ta làm chủ cuộc sống, vươn lên làm giàu ngay trên mảnh đất của mình. Với chi phí đầu tư ban đầu chỉ từ 20 đến 50 triệu đồng cho bể 50 m², bà con có thể thu lãi 30 đến 50 triệu đồng mỗi vụ. Hãy bắt tay ngay hôm nay. 1. Liên hệ trạm khuyến nông địa phương để được tư vấn kỹ thuật và hỗ trợ giống. 2. Tham quan mô hình thực tế tại các hộ thành công ở địa phương. 3. Đầu tư bài bản, xây bể đúng kỹ thuật, chọn giống chất lượng, áp dụng công nghệ để tối ưu hóa hiệu quả. 4. Kết nối thị trường, tìm đầu ra ổn định qua hợp tác xã, nhà hàng hoặc bán online. Hãy cùng nhau biến những bể xi măng nhỏ bé thành mỏ vàng kinh tế. Nếu bà con cần thêm thông tin hoặc muốn chia sẻ kinh nghiệm, hãy để lại bình luận dưới video này. Chúc bà con vụ mùa bội thu, làm giàu bền vững. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.